Để tôi lên lịch ăn nhậu trong cái dịp Tết này cho mấy anh em nghe thử coi được không ha. Bắt đầu là từ ngày 26 là mình nhậu mở màn, tới ngày 27 á, là mình nhậu sương sương. Còn ngày 28 bắt đầu là mình nhậu chính thức nè. Đó, bước qua ngày 29 là mình nhậu đón giao thừa. Chưa đâu, tới sáng mùng một mình nhậu là khai mùng. Rồi tới ngày mùng 2 là mình nhậu tụ họp gia đình. Bước qua mùng 3 là mình nhậu với bạn bè, rồi tới ngày mùng 4 là mình nhậu họp lớp. Chưa đâu nha, tới ngày mùng 5 là mình nhậu với anh em gần xa. Bước qua mùng 6 á là mình nhậu chúc mừng, hết Tết rồi. Rồi mùng 7 mùng 8 mùng 9 á là để coi coi là còn sống hay không. Nếu mà còn sống á là mình nhậu ra diên luôn ha.